Video này được cho là một đòn không kích của Israel nhằm vào chính xác một mục tiêu tại Iran. Sau đây là một số tin được cho là được nhiều người quan tâm nhất lúc này. Xung đột leo thang giữa Mỹ, Israel và Iran. Hàng trăm tàu thương mại bị mắc kẹt tại eo biển Hormuz, không thể di chuyển giữa vùng chiến sự này. Có ít nhất 40.000 thủy thủ được cho là bị ảnh hưởng, trong đó hàng chục nghìn người đang đối mặt trực tiếp với không kích, UAV và tình trạng nhiễu điện tử nghiêm trọng tại Vịnh Ba Tư. Có chia sẽ cho rằng thuyền trưởng và thủy thủ đoàn phải chờ đợi suốt nhiều tuần. Bên dưới là hàng triệu thùng dầu, bên trên là những tiếng nổ không ngừng. Để giữ tinh thần, họ chơi bóng rổ, xem phim, nhưng chiến tranh chưa bao giờ rời xa. Hay có tàu thủy thủ tận mắt chứng kiến cảng bốc cháy, chiến đấu cơ bay qua đầu. Khi cố rời đi, hệ thống GPS bị gây nhiễu, buộc họ phải quay lại định vị thủ công bằng radar. Mọi thứ đều mù mịt, một thủy thủ chia sẻ. Khi mất tín hiệu, các con tàu không thể xác định vị trí của nhau, làm tăng nguy cơ va chạm hoặc trở thành mục tiêu ngoài ý muốn. Giữa biển khơi, họ không chỉ bị mắc kẹt mà còn đang sống trong lằn ranh sinh tử từng giây. Israel đã nhắm mục tiêu vào Bộ trưởng Tình báo Iran Esmail Khatib trong một cuộc không kích đêm qua tại Tehran. Theo một quan chức Israel, chỉ sau một ngày khi Israel tiêu diệt lãnh đạo an ninh hàng đầu Ali Larijani, phía Israel đã lên tiếng xác nhận ông Khatib đã thiệt mạng trong vụ không kích ngày 18 tháng 3. Bộ trưởng Quốc phòng Israel Katz nói rằng Israel sẽ tiếp tục nhắm vào và tiêu diệt các thành viên lãnh đạo Iran. Israel cho rằng chiến dịch ám sát có chủ đích nhằm vào các quan chức và tướng lĩnh cấp cao. Iran đang gây ra hỗn loạn trong bộ máy lãnh đạo nước này. Lực lượng tình báo của Tel Aviv dự báo tình hình sẽ còn bất ổn hơn sau khi ông Ali Larijani cùng các chỉ huy cấp cao của Iran bị đã thiệt. Theo truyền thông nhà nước Iran, sau khi thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Ali Larijani của Iran đã thiệt mạng vào sáng sớm ngày 17 tháng 3 cùng với con trai và một trợ lý của ông trong một cuộc tấn công của Israel. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thông báo về một đòn đánh nhanh, tuyên bố đêm nay bầu trời của kẻ thù sẽ trở nên rực rỡ hơn với các bạn. Sau đó cho biết đã tiến hành các cuộc tấn công dữ dội nhằm vào Israel để trả đũa cho sự đăng xuất của Larijani. Theo hãng tin Tasnim, Tổng tư lệnh quân đội Iran, Thiếu tướng Amir Hatami, nói rằng phản ứng của Iran trước cái chết của Larijani sẽ quyết đoán và đáng tiếc, đồng thời nhấn mạnh máu của vị tử vì đạo cao quý này cùng các liệt sĩ đáng kính khác sẽ được trả thù. Joe Ken, giám đốc trung tâm chống khủng bố quốc gia Mỹ từ chức để phản đối chiến sự Iran. Nguyên nhân xảy ra cuộc chiến hiện tại được ông cho rằng các quan chức Israel và một số cá nhân có ảnh hưởng trong truyền thông Mỹ đã thúc đẩy chiến dịch thông tin sai lệch nhằm kích động chiến tranh với Iran. Theo ông, chiến dịch này khiến chính phủ Mỹ nhầm tưởng Iran đã trở thành mối đe dọa cận kề và có thể nhanh chóng bị đánh bại. Ken cho rằng chiến thuật này tương tự cách Mỹ bị cuốn vào cuộc chiến Iraq trước đây. Ông cho rằng những cuộc chiến tại Trung Đông đã khiến Mỹ mất đi sinh mạng của nhiều binh sĩ và làm suy giảm nguồn lực quốc gia. Ông kêu gọi Tổng thống Trump suy ngẫm kỹ lưỡng về cuộc chiến và cân nhắc thay đổi hướng đi khi còn có thể. Theo Tasnim đưa tin, Thiếu tướng Ali Abdullahi, chỉ huy Bộ Chỉ huy Trung tâm Khatam al-Anbiya, cho biết Tổng thống Mỹ Donald Trump phải chờ đợi những bất ngờ từ chúng tôi và rằng phản ứng của lực lượng vũ trang sẽ tàn khốc hơn cả hành động và tưởng tượng của kẻ thù, và con đường này sẽ tiếp tục cho đến khi họ đầu hàng. Cố vấn cấp cao của Iran Ali Akbar Veleti nói rằng Iran sẽ giáng một đòn mạnh vào bộ mặt nham hiểm của sự ngạo mạn toàn cầu, có lẽ là ám chỉ Mỹ và Israel. Đồng thời, Tổng tư lệnh quân đội Iran, Thiếu tướng Amir Hatami, nói rằng phản ứng của Iran trước cái chết của Larijani sẽ quyết đoán và đáng tiếc, đồng thời nhấn mạnh máu của vị tử vì đạo cao quý này cùng các liệt sĩ đáng kính khác sẽ được trả thù. Theo hãng tin Tasnim, theo CNN, ngoại trưởng của 12 quốc gia Ả Rập và Hồi giáo đã kêu gọi Iran ngay lập tức dừng các cuộc tấn công và tuân thủ luật pháp quốc tế. Tuyên bố chung được đưa ra ngày 19 tháng 3 sau cuộc họp tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út. Trong tuyên bố, các bộ trưởng lên án các cuộc tấn công của Iran nhằm vào các quốc gia vùng vịnh, đồng thời chỉ trích các cuộc tấn công của Israel nhằm vào Lebanon. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Iran gia tăng tấn công vào hạ tầng năng lượng trên khắp khu vực vùng vịnh. Danh sách các quốc gia tham gia gồm Azerbaijan, Bahrain, Ai Cập, Jordan, Kuwait, Lebanon, Pakistan, Qatar, Ả Rập Xê Út, Syria, Thổ Nhĩ Kỳ và UAE. Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu lời kêu gọi này có đủ để hạ nhiệt căng thẳng hay khu vực đang tiến gần hơn tới một bước leo thang nguy hiểm mới? Sau sự đăng xuất của thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran Ali Larijani và chỉ huy lực lượng Bachi Ghulam Reza Soleimani đã làm tình hình càng trở nên căng thẳng hơn. Liên quan đến sự đăng xuất của chỉ huy lực lượng Bachi, ông Ghulam Reza Soleimani, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran đã lên tiếng: "Chúng tôi cảnh báo những kẻ nhân khủng bố và tàn ác đứng sau vụ ám sát liệt sĩ cấp cao này. Lực lượng Bachi sẽ không bao giờ từ bỏ khát khao trả thù cho vị lãnh đạo đã hy sinh, các chỉ huy đã hy sinh và những người dân tử vì đạo", RGC cho biết. Theo tuyên bố, cái chết của họ sẽ nhân đôi ý chí của dân tộc Iran và toàn thể các chiến binh Bashi trong việc tiếp tục con đường kháng cự. Liệu cuộc chiến sẽ tiếp tục đi đến đâu khi chưa có tín hiệu hạ nhiệt? Nhà Trắng cho biết Trung Quốc đã đồng ý hoãn chuyến thăm Bắc Kinh của Tổng thống Mỹ Donald Trump, vốn dự kiến diễn ra trong vòng 2 tuần tới. Theo phía Mỹ, chuyến đi bị lùi khoảng 5 đến 6 tuần do ảnh hưởng từ căng thẳng chiến sự với Iran.
Dù từng đề nghị Trung Quốc hỗ trợ đảm bảo an ninh tại eo biển Hormuz, ông Trump khẳng định việc hoãn không liên quan trực tiếp đến yêu cầu này. Hai bên vẫn đang liên lạc để sắp xếp lại thời điểm gặp giữa ông Trump và Tập Cận Bình. Ngoại giao nguyên thủ đóng vai trò không thể thay thế trong việc định hướng chiến lược cho quan hệ song phương. Quyết định này cho thấy cuộc chiến Trung Đông đang làm thay đổi ưu tiên chiến lược của Mỹ, đồng thời ảnh hưởng đến quan hệ Mỹ-Trung và cả cục diện toàn cầu. Một chuyến thăm bị hoãn, nhưng tác động thì lan rộng khắp thế giới. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Esmail Bati cho rằng mọi công dân và quan chức Mỹ có lương tri cần lên tiếng thể hiện thái độ phản đối cuộc tấn công quân sự của Mỹ và Israel nhằm vào Iran. Tuyên bố được ông Bati đưa ra trên mạng xã hội X trong ngày 19 tháng 3. Ông nhấn mạnh đây không phải là cuộc chiến của người dân Mỹ. Việc từ bỏ cuộc chiến phi pháp này là điều tối thiểu mà bất kỳ công dân hay quan chức Mỹ nào có lương tri đều có thể làm và nên làm. Ông Bati cũng chia sẻ lại bài đăng thông báo về việc từ chức của ông Joe Kent, người từng giữ vị trí giám đốc trung tâm chống khủng bố Mỹ. Trong thư từ chức gửi Tổng thống Trump, ông Kent nêu rõ quan điểm rằng Iran không phải là mối đe dọa cận kề đối với Mỹ. Ông Kent cho rằng Washington tham gia cuộc chiến do chịu sức ép từ Israel và các nhóm vận động hành lang tại Mỹ. Theo CNN, dữ liệu hàng hải ngày 17 tháng 3 cho thấy tàu đổ bộ tấn công USS Tripoli chở lính thủy đánh bộ đang di chuyển tới Trung Đông. Hiện tàu đã tiến gần eo biển Malacca ngoài khơi Singapore. Đóng tại Sasebo, Nhật Bản, USS Tripoli dài gần 260 m, tương đương một tàu sân bay cỡ nhỏ, mang theo tiêm kích tàng hình F-35, máy bay vận tải MV-22 Osprey cùng các phương tiện đổ bộ để đưa quân vào bờ. Theo Wall Street Journal, 200 lính thủy đánh bộ thuộc đơn vị viễn chinh thủy quân lục chiến số 31 đồn trú tại căn cứ Okinawa, Nhật Bản đã có mặt trên tàu USS Tripoli. Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ được cho là đã cho biết rằng hiện đã có khoảng 50.000 binh sĩ Mỹ tham chiến tại Iran. Cho đến nay, hiện Hải quân Mỹ chưa phản hồi các yêu cầu bình luận về tàu USS Tripoli. Theo nội dung lan truyền, người phát ngôn Bộ Chỉ huy Khatam al-Abia cho rằng kết quả của chiến tranh không thể được quyết định bằng những bài đăng trên mạng xã hội. Kết quả của chiến tranh được quyết định trên chiến trường, chính nơi mà ông và lực lượng của ông không dám đặt chân đến, và ông chỉ có thể nói về nó trên mạng xã hội của mình. Tốt hơn hết, nên đặt tên cho cuộc chiến này là nỗi sợ hãi mang tính sử thi thay vì cơn thịnh nộ sử thi. Theo nội dung lan truyền, họ ám chỉ rằng chiến tranh chỉ thực sự được quyết định trên chiến trường, không phải bằng những bài đăng hay là tuyên bố trực tuyến. Hiện chưa rõ tính xác thực đầy đủ của phát ngôn này, nhưng nó cho thấy cuộc chiến ngày nay không chỉ bằng vũ khí mà còn bằng thông tin. Châu Âu có thể sớm bị Nga cắt năng lượng. Ngày 18 tháng 3, Điện Kremlin cho biết Nga đang xem xét ngừng cung cấp năng lượng cho châu Âu sớm hơn dự kiến theo chỉ đạo của Vladimir Putin. Người phát ngôn Dmitry Peskov nhấn mạnh đây là quyết định cực kỳ phức tạp, cần phân tích toàn diện trong bối cảnh thị trường năng lượng toàn cầu đang biến động mạnh, đặc biệt do căng thẳng liên quan đến Iran. Trong khi đó, Liên minh châu Âu cũng đang lên kế hoạch siết chặt nhập khẩu năng lượng Nga từ 25 tháng 4 và tiến tới chấm dứt hoàn toàn vào năm 2027. Trước áp lực này, Nga có thể chủ động chuyển hướng sang các thị trường tiềm năng hơn thay vì chờ châu Âu đóng cửa. Nếu điều này xảy ra, cục diện năng lượng toàn cầu có thể thay đổi mạnh. Bạn nghĩ ai sẽ chịu ảnh hưởng lớn nhất? Tình hình vẫn đang diễn biến phức tạp và mọi thông tin trong video chỉ mang tính tổng hợp, tham khảo từ nhiều nguồn khác nhau. Nếu bạn đã xem đến đây, hãy dành cho mình một like, đăng ký kênh và để lại bình luận về quan điểm hoặc vấn đề bạn quan tâm nhất nhé. Đừng quên bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.